Bát chánh đạo không giống như những gì bạn từng nghĩ hay từng nghe trên mạng. Bát chánh đạo không khuyên bạn từ bỏ tham vọng, rời xa thế giới hay sống một cuộc đời khổ hạnh. Ngược lại, nó chính là hệ thống giúp bạn làm chủ chính mình giữa những thách thức của đời thường. Đức Phật không dạy con người tránh né cuộc sống, mà dạy cách đối diện với nó, chuyển hóa nó bằng trí tuệ và hành động đúng đắn. Hãy nhớ, không cần phải bỏ đi điều gì, bạn chỉ cần hiểu và làm đúng. Bát chánh đạo không phải là lý thuyết khô khan, đó là bộ công cụ thực tế mà bạn có thể áp dụng vào công việc, gia đình và chính bản thân mình. Khi hiểu và thực hành đúng, bát chánh đạo giúp bạn hội tụ đủ tâm để sống tử tế, tâm để nhìn xa trông rộng và tài để hiện thực hóa những gì bạn mong muốn. Ví dụ đơn giản như, thay vì để những mâu thuẫn trong gia đình hoặc trong các mối quan hệ kéo dài, bạn sử dụng chánh ngữ để giải quyết một cách khéo léo hòa nhã, xây dựng những mối quan hệ có sự thấu hiểu hơn. Thay vì kiếm tiền bằng cách chạy theo lợi ích ngắn hạn, bạn áp dụng chánh mạng để làm giàu một cách bền vững mà không tổn hại đến người khác. Những nguyên tắc này không yêu cầu bạn buông bỏ điều gì, mà giúp bạn định hình cách sống phù hợp với thực tế để không đánh mất chính mình. Thực tế là, phần lớn những thất bại và đau khổ mà chúng ta trải qua đều bắt nguồn từ việc không làm chủ được bản thân, không hiểu rõ mình thực sự muốn gì, và càng không biết cách kiểm soát những tác động từ bên ngoài. Khi thiếu tâm, bạn dễ bị cuốn vào những cảm xúc tiêu cực. Khi thiếu tam, bạn đánh mất phương hướng, và khi thiếu tài, bạn không thể biến lý tưởng thành hành động. Bát chánh đạo giúp bạn lấy lại quyền kiểm soát, không bằng cách thay đổi hoàn cảnh bên ngoài, mà bằng cách thay đổi cách bạn nhìn nhận và hành động. Nó không bắt bạn từ bỏ bất cứ điều gì, mà chỉ dạy bạn sống thông minh hơn, cân bằng hơn. Trong video này, Triết Tâm sẽ cùng bạn làm rõ về ý nghĩa thực sự của bát chánh đạo. Một hệ thống không phải để bạn từ bỏ cuộc sống, mà là để làm chủ nó. Chúng ta học cách áp dụng 8 nguyên tắc này vào những khía cạnh thực tế như công việc, gia đình và phát triển bản thân, để không chỉ vượt qua nghịch cảnh mà còn sống một cuộc đời trọn vẹn và ý nghĩa hơn. Nếu bạn đã từng nghe đến bát chánh đạo nhưng chưa hiểu rõ giá trị của nó, hoặc đang tìm kiếm một con đường để làm chủ chính mình, hãy cùng Triết Tâm bước vào hành trình này ngay bây giờ. Bạn thân mến, bát chánh đạo thường bị hiểu nhầm là con đường chỉ dành cho người tu hành, yêu cầu từ bỏ hoàn toàn đời sống thế tục để đạt sự bình an nội tâm. Tuy nhiên, điều này không chính xác. Hệ thống này không hề mâu thuẫn với cuộc sống hiện đại, mà ngược lại, nó là công cụ để bạn sống cân bằng, ý nghĩa và vượt qua những giới hạn của bản thân. Một quan niệm sai lầm khác là Phật giáo chống lại khát vọng. Thực tế, Đức Phật là biểu tượng của khát vọng lớn lao, khát vọng giác ngộ để giúp toàn nhân loại thoát khỏi khổ đau. Bát chánh đạo không yêu cầu bạn từ bỏ ước mơ hay tham vọng, mà hướng bạn theo đuổi những khát vọng đúng đắn, không bị bóp méo bởi lòng tham hoặc sự ích kỷ. Trong cuộc sống hiện đại, khát vọng là động lực để bạn học hỏi, phát triển và cống hiến, miễn là chúng không gây hại cho bản thân hay người khác. Bát chánh đạo không phải là lời kêu gọi từ bỏ cuộc sống, mà là cách để bạn làm chủ nó. Khi bạn hiểu rằng buông là loại bỏ tiêu cực, khát vọng cần được định hướng đúng, và nghề nghiệp phải gắn liền với đạo đức, bạn sẽ thấy rằng bát chánh đạo không chỉ là triết lý, mà là kim chỉ nam, giúp bạn sống cân bằng, bình an và ý nghĩa hơn trong thế giới hiện đại. Cuộc sống hiện đại không thiếu những mâu thuẫn, đau khổ và áp lực. Chúng ta thường đổ lỗi cho hoàn cảnh, thận trách về những điều ngoài tầm kiểm soát, hay tìm cách né tránh thực tại bằng những thú vui nhất thời. Nhưng vấn đề không nằm ở thế giới xung quanh, mà ở cách bạn nhìn nhận và hành động trước nó. Những gì diễn ra trong tâm trí bạn chính là gốc rễ của cách bạn trải nghiệm cuộc đời. Chánh kiến dạy rằng thực tại không phải là một bức tranh cố định, mà là cách bạn diễn giải nó trong tâm trí. Một hoàn cảnh giống nhau, nhưng mọi người lại cảm nhận khác nhau. Người nhìn đời bằng lăng kính của sợ hãi sẽ chỉ thấy nguy hiểm. Người chìm trong định kiến sẽ bỏ qua sự thật. Và người bị chi phối bởi cảm xúc tiêu cực sẽ nhìn mọi thứ qua một màu xám ảm đạm. Chánh kiến không chỉ giúp bạn nhận ra rằng cách bạn nhìn đời là yếu tố quyết định, mà còn hướng dẫn bạn gỡ bỏ những lăng kính méo mó để thấy được bản chất thực sự. Nhận thức đúng đắn là bước đầu tiên để thay đổi thực tại. Nó giống như chỉnh lại la bàn để bạn đi đúng hướng. Khi bạn hiểu rằng mọi hành động, mọi quyết định của mình
đều tạo nên những hậu quả lâu dài. Bạn sẽ bớt đổ lỗi cho người khác hoặc hoàn cảnh. Thay vì phản ứng theo cảm xúc bộc phát, bạn học cách phân tích vấn đề từ gốc rễ, hành động dựa trên sự thật thay vì những gì bạn muốn tin. Một người thất bại trong sự nghiệp không phải vì thiếu tài năng, mà thường là vì họ không chịu nhìn nhận những điểm yếu cần cải thiện. Họ có thể đổ lỗi cho người khác, đồng nghiệp hoặc thị trường, nhưng chánh kiến sẽ nhắc họ rằng hãy bắt đầu từ chính mình. Thay vì phí thời gian than vãn, chánh kiến dạy bạn tập trung vào những gì bạn có thể kiểm soát, như nâng cao kỹ năng, điều chỉnh thái độ hoặc thay đổi phương pháp làm việc. Đây chính là cách chuyển hóa thực tại. Thực hành chánh kiến không phải là một lần duy nhất, mà là một hành trình liên tục để tinh chỉnh cách bạn nhìn nhận thế giới. Một nhận thức đúng đắn có sức mạnh thay đổi không chỉ hành động mà còn cả cuộc đời bạn. Chánh tư duy không chỉ là suy nghĩ tích cực, mà là khả năng suy xét một cách sâu sắc, tỉnh táo và đúng đắn để dẫn dắt hành động của bạn theo hướng tốt đẹp hơn. Nó không khuyến khích bạn phủ nhận khó khăn hay mơ mộng về một thực tại lý tưởng, mà yêu cầu bạn đối diện với mọi vấn đề bằng sự sáng suốt. Khó khăn và nghịch cảnh không phải là chướng ngại không thể vượt qua, mà là cơ hội để bạn hiểu rõ hơn về bản thân và chuyển hóa chúng thành sức mạnh. Một phần quan trọng của chánh tư duy là khả năng tư duy phản biện, đặt câu hỏi, phân tích và thách thức những giả định mà bạn thường tin tưởng. Tư duy đúng không đơn giản là chấp nhận những gì xảy ra, mà là biết kiểm tra xem liệu suy nghĩ của mình có đang bị ảnh hưởng bởi định kiến, cảm xúc tiêu cực hay quan điểm phiến diện hay không. Chẳng hạn, khi bạn cảm thấy mình đang bị cuốn vào guồng quay của công việc và không tìm thấy ý nghĩa, chánh tư duy giúp bạn tự hỏi: mình đang làm việc này vì mục tiêu gì? Nó có thực sự gắn với giá trị cốt lõi của mình không? Thay vì tiếp tục chạy theo thói quen hoặc áp lực bên ngoài, tư duy đúng đắn giúp bạn dừng lại, điều chỉnh và chọn con đường phù hợp hơn với định hướng cuộc đời. Biến công việc không chỉ là phương tiện kiếm sống mà còn là nơi bạn thực sự phát triển và cống hiến. Chánh tư duy cũng dạy bạn nhìn nhận mọi tình huống với sự cân bằng giữa lý trí và cảm xúc. Nó giúp bạn thoát khỏi vòng xoáy của những suy nghĩ cực đoan như quá bi quan về thất bại hoặc quá mù quáng vào thành công. Thay vì tập trung vào những gì mình không kiểm soát được, bạn học cách chuyển năng lượng của mình sang việc cải thiện bản thân và làm tốt nhất trong hoàn cảnh hiện tại. Quan trọng hơn, chánh tư duy là một công cụ định hướng. Nó không chỉ giúp bạn đối diện với khó khăn trước mắt, mà còn giữ bạn đi đúng hướng trong hành trình dài hạn. Một tư duy đúng không chỉ giải quyết được vấn đề, mà còn giúp bạn xây dựng nền tảng vững chắc để tiến xa hơn. Chánh tư duy không phải là một trạng thái cố định, mà là quá trình liên tục tự vấn và điều chỉnh để mọi hành động và quyết định của bạn đều phù hợp với giá trị và mục tiêu mà bạn theo đuổi. Khi bạn có tư duy đúng, không có trở ngại nào là vô ích. Mỗi trải nghiệm đều trở thành nguyên liệu để bạn phát triển và trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Chánh ngữ không đơn thuần là lời khuyên về việc nói lời thật thà hay tránh nói dối, mà là nghệ thuật sử dụng ngôn từ để tạo ra giá trị tích cực cho cả bạn và những người xung quanh. Lời nói, dù nhỏ bé, luôn mang theo sức mạnh lớn lao. Một lời nói đúng lúc, đúng cách có thể chữa lành mối quan hệ, khích lệ tinh thần và tạo dựng niềm tin. Ngược lại, lời nói thiếu suy nghĩ có thể gây tổn thương sâu sắc, phá hủy các mối quan hệ và làm mất đi sự tôn trọng. Chánh ngữ dạy bạn kiểm soát ngôn từ không phải vì sự gượng ép, mà vì sự nhận thức rằng mọi lời bạn thốt ra đều để lại tác động. Trước khi nói điều gì, hãy tự hỏi: điều này có cần thiết không? Nó có giúp ích cho người nghe không? Sự cân nhắc này không chỉ giúp lời nói của bạn trở nên ý nghĩa hơn, mà còn giúp bạn tránh được những xung đột không đáng có. Trong đời sống, chánh ngữ cũng đòi hỏi bạn phải có sự khéo léo. Đôi khi, sự thật không nên được nói ra một cách phũ phàng, mà cần được truyền đạt với sự thấu cảm và chân thành. Ví dụ, khi bạn muốn góp ý với ai đó, thay vì chỉ trích, hãy chọn cách nói giúp họ cảm nhận được thiện chí của bạn. Lời nói đúng không chỉ khiến người khác thay đổi, mà còn giúp bạn trở thành một người được tôn trọng và yêu mến. Chánh ngữ cũng là lời nhắc nhở về việc tránh xa những ngôn từ mang tính hủy diệt như nói dối, bịa đặt hoặc lan truyền những điều tiêu cực. Những thói quen này không chỉ làm tổn thương người khác, mà còn tạo nên sự bất ổn trong chính tâm trí bạn. Khi lời nói của bạn trở nên trong sáng và chân thành, bạn sẽ cảm nhận được sự nhẹ nhõm và bình an nội tại. Thực hành chánh ngữ không chỉ là một cách sống tốt hơn, mà còn là cách để bạn xây dựng một môi trường tích cực xung quanh mình.
Bằng những lời nói hòa nhã, đúng đắn, bạn có thể kết nối với mọi người một cách sâu sắc hơn, tạo dựng mối quan hệ bền vững và truyền cảm hứng để cùng nhau phát triển. Chánh ngữ không chỉ dạy bạn nói, mà còn dạy bạn suy nghĩ trước khi nói. Điều đó giúp bạn trở thành người biết lắng nghe hơn, một kỹ năng cực kỳ quan trọng mà ai cũng phải rèn luyện. Chánh nghiệp là lời nhắc nhở rằng mọi hành động bạn thực hiện đều để lại dấu ấn, không chỉ trong cuộc sống của bạn mà còn trong xã hội. Đây không chỉ là việc tránh làm điều sai trái, mà còn là sự chủ động chọn làm điều đúng, những hành động mang lại giá trị cho bản thân và cộng đồng. Chánh nghiệp giúp bạn hiểu rằng mọi quyết định, mọi hành động, dù nhỏ nhất, đều là một viên gạch xây dựng nên con đường cuộc đời bạn. Hành động đúng không chỉ dựa trên tiêu chuẩn đạo đức, mà còn phải xuất phát từ sự tỉnh thức. Chánh nghiệp đòi hỏi bạn phải tự hỏi, điều mình đang làm có thực sự đúng không? Nó có gây tổn hại cho ai không, kể cả bản thân mình? Hành động không đúng đắn, dù mang lại lợi ích trước mắt, nhưng về lâu dài sẽ làm hại cả bạn và những người xung quanh. Một cuộc đời xây dựng trên sự lừa dối, tổn hại hoặc ích kỷ sẽ không bao giờ mang lại sự bình an thật sự. Trong thực tế, chánh nghiệp không chỉ nói về việc tránh xa những hành động tiêu cực như trộm cắp, lừa đảo hay gây tổn thương, mà còn khuyến khích bạn hành động với sự tử tế và ý nghĩa. Ví dụ, thay vì chỉ tập trung vào lợi ích cá nhân, bạn có thể chọn giúp đỡ người khác, dù chỉ là một việc nhỏ như hỗ trợ người khác hoặc chia sẻ kiến thức với người cần. Những hành động nhỏ như vậy, khi được thực hiện với sự chân thành, sẽ tạo nên năng lượng tích cực lan tỏa và ảnh hưởng lâu dài. Hành động đúng đắn cũng đòi hỏi sự dũng cảm để từ chối những cám dỗ gây tổn hại. Trong công việc, có thể bạn phải đối mặt với những lựa chọn như chạy theo lợi nhuận bất chấp hay duy trì giá trị đạo đức. Chánh nghiệp là kim chỉ nam, giúp bạn kiên định chọn con đường đúng. Một hành động nhỏ nhưng đúng đắn hôm nay có thể mang lại những kết quả lớn lao và bền vững trong tương lai. Thực hành chánh nghiệp là cách bạn gieo trồng những hạt giống tốt lành cho cuộc đời mình. Hành động đúng không chỉ giúp bạn có được sự tôn trọng và yêu mến từ người khác, mà còn mang lại cho bạn sự bình an nội tại. Chánh nghiệp không phải là một lý tưởng xa vời, mà là lời nhắc nhở rằng mọi hành động đều có ý nghĩa, và mọi việc làm đúng đắn sẽ góp phần tạo nên một cuộc đời trọn vẹn và đáng sống. Công việc không chỉ là phương tiện để kiếm tiền, mà còn là cách bạn khẳng định giá trị và bản chất của mình. Chánh mạng nhắc bạn rằng cách bạn kiếm sống không chỉ ảnh hưởng đến túi tiền, mà còn định hình nhân cách và ý nghĩa cuộc đời bạn. Một công việc chân chính không chỉ giúp bạn nuôi sống bản thân, mà còn mang lại sự bình an trong tâm hồn, bởi bạn biết mình đang đóng góp một điều gì đó có giá trị, thay vì gây tổn hại cho người khác. Hãy thử nghĩ về những giờ làm việc của mình. Bạn đang xây dựng một sự nghiệp với lòng tự hào, hay đang chấp nhận thỏa hiệp với những điều trái lương tâm chỉ để đạt được lợi ích vật chất? Chánh mạng không yêu cầu bạn phải trở thành một anh hùng hay từ bỏ tham vọng cá nhân, mà dạy bạn biết đặt câu hỏi: công việc này có phù hợp với đạo đức và giá trị sống của mình không? Những gì tôi đang làm có gây tổn hại đến ai không? Đây chính là bước đầu tiên để bạn xây dựng một cuộc sống cân bằng giữa vật chất và tinh thần. Chánh mạng không phải là việc chọn công việc hoàn hảo, mà là chọn một con đường mà bạn có thể tự hào nhìn lại. Khi bạn làm việc với sự chân chính, không lừa dối, không gây tổn hại, bạn không chỉ xây dựng một sự nghiệp bền vững, mà còn tạo ra môi trường tích cực cho chính mình và những người xung quanh. Ngược lại, nếu bạn chọn con đường bất chính, dù mang lại lợi ích trước mắt, những hậu quả lâu dài sẽ luôn quay lại, cả về tinh thần lẫn cuộc sống. Thực hành chánh mạng là cách bạn đảm bảo rằng công việc không chỉ mang lại thu nhập, mà còn mang lại ý nghĩa và niềm vui cho bạn. Một khi bạn kiếm sống bằng sự chân chính, bạn sẽ nhận ra rằng thành quả đạt được không chỉ là tiền bạc, mà còn là sự bình yên trong tâm hồn và sự tôn trọng từ những người xung quanh. Chọn cách sống đúng không phải là dễ, nhưng đó là con đường duy nhất để bạn xây dựng một cuộc đời vững chắc và đáng tự hào. Chánh tinh tấn không phải là sự hối hả không ngừng hay lao đầu vào công việc một cách mù quáng. Nó là lời nhắc nhở rằng sự nỗ lực chỉ thực sự có ý nghĩa khi đi đúng hướng, giúp bạn tiến gần hơn đến mục tiêu mà không đánh đổi sức khỏe, tâm hồn hoặc những giá trị cốt lõi. Chánh tinh tấn dạy bạn rằng không phải làm nhiều mới là giỏi, mà là làm đúng điều cần thiết với sự kiên trì và tỉnh thức.
Nỗ lực đúng đắn bắt đầu từ việc nhận thức rõ ràng về mục tiêu. Khi bạn tập trung vào những điều thực sự có giá trị, mỗi giây phút bạn bỏ ra đều mang lại kết quả đáng giá. Ngược lại, sự nỗ lực mù quáng, không có định hướng, chỉ làm bạn lạc lối và mất đi ý nghĩa. Điều này có nghĩa là bạn không nên cố gắng lao đầu vào công việc mà không màng đến sức khỏe. Thực hành tránh tinh tấn còn là việc không để nghịch cảnh làm bạn chùn bước. Cuộc đời sẽ luôn đầy những trở ngại, nhưng chính cách bạn đối diện với chúng mới là điều quan trọng. Thay vì bỏ cuộc khi gặp khó khăn, bạn học cách coi đó như cơ hội để trưởng thành và hoàn thiện chính mình. Tránh tinh tấn không yêu cầu bạn trở thành người hoàn hảo ngay lập tức, mà dạy bạn từng bước nhỏ, bền bỉ và vững chắc, để mọi nỗ lực đều mang lại sự tiến bộ lâu dài. Tuy nhiên, nỗ lực đúng đắn không có nghĩa là làm việc cất lực mà quên đi sự cân bằng trong cuộc sống. Tránh tinh tấn nhắc bạn rằng sự bền bỉ chỉ có thể duy trì khi tâm trí và cơ thể bạn đều được nuôi dưỡng. Vì vậy, thay vì cố gắng ép bản thân vượt quá giới hạn, bạn học cách nghỉ ngơi đúng lúc, chăm sóc bản thân để mỗi bước tiến lên đều được thực hiện với sự minh mẫn và sức mạnh nội tại. Tránh tinh tấn là nguồn năng lượng giúp bạn vượt qua sự lười biếng, trì hoãn và những giới hạn mà bạn tự đặt ra cho mình. Nó không biến cuộc sống thành một cuộc chạy đua kiệt sức, mà giúp bạn tiến bước với sự tập trung, cân bằng và bình an. Một khi nỗ lực đúng đắn trở thành thói quen, bạn sẽ nhận ra rằng thành công không phải là điểm đến, mà chính là sự tiến bộ mỗi ngày trên con đường bạn đã chọn. Tránh tinh tấn không chỉ làm thay đổi kết quả, mà còn thay đổi chính con người bạn. Chánh niệm không phải là việc chạy trốn khỏi thực tại, mà là nghệ thuật sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Trong một thế giới đầy sao nhãng, nơi tâm trí luôn bị kéo về những lo lắng của tương lai hoặc ám ảnh bởi quá khứ, chánh niệm là lời nhắc nhở bạn quay trở lại với hiện tại, nơi duy nhất bạn thực sự có thể kiểm soát và hành động. Chánh niệm dạy bạn rằng ý thức về hiện tại không chỉ là việc tập trung, mà còn là cách bạn cảm nhận sâu sắc mọi điều đang diễn ra xung quanh mình mà không phán xét. Đó là khả năng quan sát cảm xúc, suy nghĩ và hành động của bản thân với sự tỉnh thức, thay vì bị cuốn theo chúng một cách vô thức. Khi thực hành chánh niệm, bạn không còn bị chi phối bởi những xáo trộn của tâm trí, mà thay vào đó, bạn làm chủ được cảm xúc và hành động của mình. Một phần quan trọng của chánh niệm là khả năng chậm lại để nhận ra giá trị trong những điều bình dị. Đó có thể là khoảnh khắc bạn thưởng thức một tách cà phê mà không cần lướt điện thoại, hoặc khi bạn lắng nghe một người bạn tâm sự mà không bị phân tâm. Chánh niệm không yêu cầu bạn thay đổi thế giới bên ngoài, nhưng lại mang đến một sự thay đổi lớn trong cách bạn trải nghiệm thế giới ấy, từ việc sống hồi hộp sang sống có chiều sâu. Trong những tình huống khó khăn, chánh niệm giúp bạn giữ được sự bình tĩnh để không phản ứng theo cảm xúc bộc phát. Khi bạn bị căng thẳng hoặc tức giận, thay vì để cảm xúc chi phối hành động, chánh niệm nhắc bạn dừng lại, hít thở và ý thức về những gì thực sự đang diễn ra. Nhờ đó, bạn không chỉ giải quyết vấn đề một cách hiệu quả hơn, mà còn giữ được sự cân bằng trong tâm trí. Chánh niệm không chỉ là một kỹ năng để đối phó với áp lực, mà là cách để bạn kết nối sâu sắc hơn với chính mình và thế giới xung quanh. Khi bạn sống với chánh niệm, bạn không chỉ nhận ra giá trị của từng khoảnh khắc, mà còn tạo ra một đời sống trọn vẹn, nơi bạn thực sự hiện diện và làm chủ mọi hành động, suy nghĩ của mình. Chánh định không phải là trạng thái bạn đạt được sau vài giờ thiền định hay những khoảnh khắc thoát ly thực tại. Nó là nghệ thuật duy trì sự tập trung và an tịnh giữa guồng quay hỗn loạn của cuộc sống. Chánh định dạy bạn rằng một tâm trí bình lặng không chỉ là nơi để bạn tìm sự yên bình, mà còn là nền tảng để bạn đưa ra những quyết định sáng suốt và chính xác nhất. Một tâm trí không định tĩnh dễ bị cuốn vào những cảm xúc tiêu cực như giận dữ, lo âu hoặc tham lam. Khi tâm trí rối loạn, bạn dễ đưa ra những quyết định vội vàng, thiếu cân nhắc và hệ quả là những sai lầm không đáng có. Chánh định là trạng thái giúp bạn thoát khỏi sự chi phối của những xao động này, giúp bạn đứng vững như một ngọn núi giữa cơn bão, không để ngoại cảnh làm lung lay nội tâm. Thực hành chánh định không có nghĩa là bạn phải từ bỏ công việc hay cuộc sống hàng ngày để tìm đến sự yên tĩnh tuyệt đối. Thay vào đó, chánh định khuyến khích bạn tập trung vào hiện tại với sự tỉnh thức và rõ ràng. Dù bạn đang làm việc, giao tiếp hay đối diện với những thử thách, chánh định giúp bạn giữ tâm trí không bị phân tâm, để mọi hành động đều xuất phát từ sự minh bạch và chủ động.
Chánh định cũng là chìa khóa để bạn xử lý áp lực và căng thẳng một cách hiệu quả. Trong những lúc cảm thấy bị áp đảo bởi khối lượng công việc hoặc những mối lo âu, chánh định dạy bạn cách hít thở sâu, tập trung vào những gì thực sự quan trọng và từ đó giảm bớt những căng thẳng không cần thiết. Một tâm trí ắng định là nền tảng để bạn duy trì sự cân bằng cả trong công việc lẫn cuộc sống cá nhân. Cuối cùng, chánh định không chỉ giúp bạn bình tâm mà còn mở ra khả năng nhận thức sâu sắc hơn về cuộc sống. Khi tâm trí an tĩnh, bạn sẽ thấy rõ bản chất của mọi vấn đề, từ đó đưa ra những quyết định đúng đắn, không bị chi phối bởi cảm xúc nhất thời. Chánh định không phải là đích đến, mà là một hành trình để bạn xây dựng sức mạnh nội tại, từ đó làm chủ mọi khía cạnh của cuộc đời mình. Một khi bạn thực hành chánh định, bạn không chỉ tìm thấy sự bình an mà còn phát triển khả năng sáng suốt để đối mặt và vượt qua mọi thách thức. Bát chánh đạo không chỉ là một tập hợp các nguyên tắc đạo đức hay triết lý trừu tượng, mà là kim chỉ nam, giúp bạn làm chủ chính mình giữa guồng quay không ngừng của cuộc sống. 8 yếu tố, từ chánh kiến, chánh tư duy, chánh ngữ, chánh nghiệp, chánh mạng, chánh tinh tấn, chánh niệm, đến chánh định, không chỉ dẫn lối bạn sống đúng, mà còn xây dựng nền tảng để bạn hội tụ đủ tâm, tam và tài. Tâm giúp bạn sống tử tế, hướng đến những điều tốt đẹp và loại bỏ những cảm xúc tiêu cực như sân hận, tham lam. Tâm mở rộng nhận thức, giúp bạn nhìn xa hơn những lợi ích trước mắt, hiểu được giá trị bền vững của những quyết định đúng đắn. Và tài là năng lực hành động, sự kiên trì và tinh thần đổi mới để biến mọi mục tiêu thành hiện thực. 3 yếu tố này là cốt lõi giúp bạn không chỉ sống một cuộc đời đáng giá, mà còn lan tỏa giá trị đến mọi người xung quanh. Thực hành bát chánh đạo không yêu cầu bạn từ bỏ cuộc sống hiện tại hay thay đổi tất cả ngay lập tức. Điều bạn cần làm là bắt đầu từ những bước nhỏ, cải thiện cách suy nghĩ qua chánh kiến và chánh tư duy, sử dụng lời nói để xây dựng bằng chánh ngữ, chọn những hành động và nghề nghiệp chân chính thông qua chánh nghiệp và chánh mạng, duy trì sự nỗ lực đúng hướng với chánh tinh tấn, giữ tâm trí trong sáng qua chánh niệm và chánh định. Những thay đổi nhỏ này, khi được thực hiện đều đặn, sẽ tích lũy thành sức mạnh lớn lao, dẫn bạn đến sự bình an và thành công thực sự. Cuộc đời là một hành trình chuyển hóa, và bát chánh đạo là cây cầu dẫn bạn đến sự tự do nội tại. Bình an và hạnh phúc không nằm ở nơi nào xa xôi, chúng luôn ở trong tầm tay bạn, chỉ cần bạn sẵn sàng nắm lấy. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ từ Chiết Tâm mang lại giá trị và ý nghĩa, hãy dành tặng Chiết Tâm một like, nhấn đăng ký kênh và bắt chuông thông báo để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo. Đừng quên chia sẻ video đến những người thân yêu và để lại bình luận bên dưới. Chúc bạn luôn sáng suốt và tràn đầy năng lượng tích cực trên hành trình làm chủ cuộc sống.